chỉ mắt che ta số mà mua số với nó số mà nè số nè mua số chỉ chẳng thôi đấy sao mà ra giờ này có báo thế này小队，这他酒店你摸没到啊？nggak tahu ya apa Tầm cái không? Có tiếng không nghe? Tầm có tiếng không? Mà mua, nếu mà mua mua để nhau bằng nhập khẩu cái chính rồi bằng cái tiếng thôi. Ui mà trong về là trong mình mê đâu mà trong đâu mà mỗi mẹ mỗi mình mẹ Cho mẹ nha. đó Cho ta. Không như thế nó sẽ bị thiếu ấy. Rồi, để bà cho vào trong kia. Kệ đó. Cái mềm bến này là
Nó ăn thay cơm gạo để nó thay no lâu một tí. Vâng. Với là chỉ là mình mới là ăn cùng cơm rau, canh rau, mới là mới ăn được. Nếu ăn rau khô thì ăn không được ấy chị. Vâng. Nếu mà ăn rau khô là không được à? Vâng, phải có canh uống mới ăn được. Vâng, thì mình mới nó khô khô gạo là ăn không được. Vâng chị. Thế một năm ở đây thì có mấy vụ ngô? Đây là Mấy chậu? cả thôn đây là Bà con ở trên bản, ở trên thôn mình nói chung ấy. à nói chung là có mấy tạ rồi chị. Vâng. Thế là ngô bây giờ là xay ra là cả người với cả cho cả lợn nữa. Vâng, cả người ăn thì những tiền trộn những loại xấu thì cho lợn bò ăn chị. Bây giờ phụ nữ Mông ở ngoài phố ấy, họ có ăn cái này không? Có mà chị. Thành phố là nó Họ có ăn, chê cái món này không ngon không? nó chê có khi là mình vừa nấu chín nó nóng thì nó cảm thấy ngon đấy. Nếu không nóng thì cảm thấy nó khô quá ăn không được. Mông ấy, đi lấy chồng ấy thì bây giờ cái món này có liên quan gì đến cái mâm cỗ của mình không? Không, Trong các mâm cỗ thì có làm bánh mén không? không chị.
Chị đi làm ấy á, Lạng Sơn là Bắt đầu. nó là rau trắng. Mấy là phải có cái canh này là canh rau luộc thôi, ăn thì nó dễ hơn đúng không? Thế thường thường mình hay luộc hay nấu canh? Canh luộc ạ. Canh luộc, Vâng. canh luộc nó dễ ăn hơn đúng không? Vâng. Nhưng mà mình nấu canh có cho mắm muối vị chín vào thì ăn nó không ngon bằng này. Ngon như nhau này. Ngon như nhau luôn. Phải mổ. Ngon. Thèm bác nhé. Ăn đi em. Ăn đi, anh có đây rồi anh tự lấy. Về được rồi.